Ok,ថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនមេរៀនមួយអំពី direct ហើយនឹង indirect ឬក៏ reported speech ដែលខ្មែរយើងអាចប្រែថា direct speech យើងប្រែថាសម្ដីផ្ទាល់ឬក៏កថាផ្ទាល់ចំណែកឯ indirect ឬក៏ reported speech យើងប្រែថា indirect ប្រែថាមិនផ្ទាល់សម្ដីមិនផ្ទាល់ឬក៏សម្ដីរាយការណ៍ពីនេះយើងប្រើមួយណាក៏បានដែរ Okay, let's get started. Direct speech សម្ដីផ្ទាល់យើងប្រើប្រាស់នៅពេលណាយើងមើល We use direct speech to report the exact words one has said និយាយថាយើងប្រើ direct speech ដើម្បីរាយការណ៍សម្ដីដើម exact words សម្ដីដើម 100% ដែលមនុស្សម្នាក់បាននិយាយ We usually put those words in the quotation marks ជាទូទៅយើងដាក់សម្ដីដើមទាំងអស់ហ្នឹងនៅក្នុង quotation marks គឺអភន្តរសញ្ញា Have a look at the example. John said, I want to become an engineer. Right. យើងមើលរបស់នេះវាមានពីរផ្នែកផ្នែកទី1គឺ John said ក្នុង clear នេះយើងហៅវាថា reporting clause clause យើងប្រែនៅក្នុងភាសាខ្មែរយើងថារបស់រណបឬក៏ clear រណបអញ្ចឹងមកយើងថា clear រណបរាយការណ៍ផ្នែកទី2គឺ direct speech ឬក៏ quotation នេះគឺជាសម្ដីដើម direct speech សម្ដីផ្ទាល់ឬក៏ quotation សម្រង់សម្ដីរបស់ John ដែលបាននិយាយខ្លួនគាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងបានរាយការណ៍ដែលយើងចូលសម្ដីផ្ទាល់របស់គាត់ចូលមកដាក់ Right So in this sentence we can write it in two ways យើងរបស់មួយនេះយើងអាចវាសរសេរវាជាពីររបៀបបាទយើងមើលរបៀបយ៉ាងម៉េចNote that we can put the reporting clause at the beginning or at the end of the sentence យើងអាចដាក់របស់ reporting clause របស់យើងនេះរបស់រណបឬក៏ clear រណបរាយការណ៍របស់យើងយ៉ាងថា reporting clause យើងអាចដាក់នៅខាងដើមក៏បានឬនៅខាងចុងរបស់ក៏បាននៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះ reporting clause របស់យើងដាក់នៅខាងដើមអញ្ចឹងការចំណាំរបស់យើងដែលគេប្រាប់មិញគឺថាយើងអាចដាក់វានៅខាងចុងបានគឺយើងសរសេររបស់របៀបនេះរបស់ដដែលហ្នឹង So I want to become an engineer is okay John said I want to become an engineer is also okay we can put John said which is the reporting clause at the beginning or at the end of the sentence here is direct speech or quotation and reporting clause right you can say John said I want to become an engineer or I want to become an engineer John said all right One more use that is a good idea for you to notice is that when the reporting clause is at the end of the sentence, the verb in the reporting clause can be inverted. ចឹងយើងមើលការចំណាំមួយទៀតយើងថាបើសិនជា reporting clause របស់យើងវានៅខាងចុងចឹងយើងថាខាងមុនមិញគឺថាreporting clause នេះ Lucy said នេះវាអាចនៅខាងដើមឬក៏ខាងចុងរបស់ចំណុចមួយទៀតគឺបើសិនជាវានៅខាងចុងរបស់ reporting verb របស់យើងគឺកិរិយាសព្ទរាយការណ៍យើងអាចសរសេរឆ្លាស់គ្នាជាមួយប្រធានបានឧទាហរណ៍របស់យើងគឺ I feel exhausted today Lucy said ខ្ញុំអស់កម្លាំងណាស់ថ្ងៃនេះ Lucy បាននិយាយដូច្នេះឬក៏យើងអាចប្រែអានេះមុនក៏បាន Lucy បាននិយាយថាខ្ញុំអស់កម្លាំងណាស់ថ្ងៃនេះរបស់មួយនេះយើងអាចសរសេរច្បាស់ឆ្លាស់វាដាក់កិរិយាសព្ទនៅខាងមុខប្រធាន Lucy ជាប្រធាន said ជាកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងយើងអាចសរសេរវាឆ្លាស់បានយើងអាចសរសេរថា said Lucy ក៏បាន Lucy said ក៏បានអញ្ចឹងណា right so you also note that when the subject in the reporting clause is a pronoun something like I he or she you we they something like that we usually do not invert the verb បើតែករណីនេះយើងចំណាំអ្នកនេះមិញយើងថាកិរិយាសព្ទនិងប្រធានយើងអាចឆ្លាស់គ្នាបានក្នុងករណីដែល reporting clause របស់យើងនៅខាងក្រោយប៉ុន្តែនៅពេលដែលប្រធានរបស់ reporting clause របស់យើងនេះគេថាប្រធានណា Lucy ប្រធាន said កិរិយាសព្ទ Lucy នេះជា noun ទេអញ្ចឹងយើងចំណាំថានៅពេលដែលប្រធានវាជា pronoun ជាសព្វនាមដូចជា I you we they he she it ហ្នឹង
we do not invert the verb យើងមិនអាចសរសេរឆ្លាស់កិរិយាសព្ទមួយប្រធានបានទេយើងមកឧទាហរណ៍មកយើង how may I help you sir he asks ណាអញ្ចឹង reporting clause របស់យើងគឺ he asks ប្រធានរបស់វាគឺ he ក្នុងករណីនេះប្រធានវាជាសព្វនាមអញ្ចឹងយើងមិនសរសេរឆ្លាស់វាទៅជា ask he ទេយើងសរសេរបានតែ he asks អូខេក្នុងការ report we can use some useful reporting verbs like say tell ask request add mention insist demand suggests recommend advise command order ចឹងយើងអាចប្រើកិរិយាសព្ទមួយចំនួននេះមិនតែយើងមិនចាំតែយើងប្រើ set ឬក៏ ask ទេ reporting verb កិរិយាសព្ទសម្រាប់រាយការណ៍របស់យើងវាមានច្រើនមានដូចជា say និយាយ tell ប្រាប់ ask សួរឬក៏សុំ request សំណូមពរ add បន្ថែម mention លើកឡើង insist ទាមទារឬក៏ទទូច demand ទាមទារដែរ suggest ឲ្យយោបល់ recommend ផ្ដល់អនុសាសន៍ advice ផ្ដល់ដំបូន្មាន command ហើយនិង order នេះប្រែថាបញ្ជាដូចគ្នាណា Right okay now we move to our reported speech មុនយើងនិយាយខាងដើមគឺយើងនិយាយពីមុនមិញគឺ direct speech កថាផ្ទាល់ឥឡូវយើងមកដល់ reported speech គឺកថាឬក៏សម្ដីរាយការណ៍ reported speech យើងហៅម្យ៉ាងទៀតថា indirect speech ដូចយើងដាក់ចំណងជើងខាងមុខអញ្ចឹងសម្ដីមិនផ្ទាល់ឬក៏សម្ដីរាយការណ៍យើងមើលឧទាហរណ៍យើងមើលរូបភាពយើងដឹងហើយគឺរូបភាពទី1គឺ right the dad talks to his son yeah I will buy you a laptop and the son tell his friend what his dad told him yeah គឺយើងប្រើវាយើងមើលតាមរូបភាពគឺយើងយកសម្ដីរបស់មនុស្សម្នាក់យកទៅប្រាប់អ្នកដទៃទៀតអញ្ចឹងណាគឺកូនក្មេងនេះគាត់បានយកសម្ដីរបស់ប៉ាគាត់យកទៅនិយាយប្រាប់មិត្តភក្តិគាត់ដោយមិនបានរក្សាទុកសម្ដីដើមទេគាត់និយាយឡើងវិញមិនបាច់ចាំសម្ដី 100% ដើមរបស់ឪពុកគាត់ទេអញ្ចឹងយើងមានការប្រែប្រួលប្រធានប្រែប្រួលកាលអីចឹងមក Right let's look into it ហើយយើងមើលមកថា reported speech យើងប្រើយ៉ាងម៉េច in reported speech the reporting verb is usually in the past because it refers to what a person originally spoke in the past អញ្ចឹងយើងថានៅក្នុងសម្ដីរាយការណ៍ reporting verb របស់យើងកិរិយាសព្ទរាយការណ៍របស់យើងប្រើវាជាទូទៅយើងប្រើវាក្នុងកាលអតីតកាលឧទាហរណ៍ដូចជា said told asked អីចឹងមក because it refers to ណាពីព្រោះវាសំដៅទៅលើអ្វីដែលមនុស្សម្នាក់បាននិយាយរួចមកហើយពីអតីតកាលណាសម្ដីដើមរបស់គាត់និយាយពីអតីតកាលអញ្ចឹងយើងយកមករាយការណ៍វាអតីតកាលមកជាន់ទៀតហើយអញ្ចឹងវាអតីតកាល Okay so here's what you need to note when we report something that somebody said we usually change អញ្ចឹងវាខុសពីខាងដើមមិញកាលណាយើងរាយការណ៍សម្ដីផ្ទាល់យើងមិនបាច់ធ្វើអីទេគ្រាន់តែដាក់សម្ដីគាត់នៅក្នុងអភ័ន្តរសញ្ញាហើយយើងសរសេរមកប៉ុន្តែក្នុង reported speech យើងមានការប្រែប្រួលយើងមានការផ្លាស់ប្ដូរមួយចំនួន For example the tense of the verb កាលរបស់កិរិយាសព្ទនៅក្នុងល្បះហ្នឹង the pronouns សព្វនាមដែលជាប្រធាន I you we they he she it ហ្នឹងឬក៏ជាគុណនាមកម្មសិទ្ធិមកយើងរកវាបញ្ចូលទៅជា pronouns កុំឲ្យពិបាកយើងហៅក៏ពិតវាជាគុណនាមកម្មសិទ្ធិអីចឹងទេដូចជា my he she my your her អីចឹងមកណាយើងប្រើ pronouns and expressions of time or place កន្សោមពាក្យបញ្ជាក់ពីពេលវេលាឬក៏ទីកន្លែងណាអញ្ចឹងយើងមានការប្រែប្រួល3ហ្នឹងយើងគួរចំណាំយើងត្រូវចំណាំ Alright now for example this is direct speech នេះជាសម្ដីដើម I live in a small flat she said ណាសម្ដីដើម I live in a small flat ដល់ពេលយើងយកវាទៅសេជា reported speech she said that she lived in a small flat អញ្ចឹងយើងមើលឃើញការប្រែប្រួលមួយចំនួនគឺសម្ដីដើមរបស់យើង I live in a small flat សម្ដីដើមរបស់នាងអញ្ចឹងដល់ពេលយើងយកមករាយការណ៍ she said that
niếng như vậy thá niếng rút nâu mình nhom rút nâu thế này not I anymore nhá she lived in a small flat mùi tiết cứ ca bài proca là xâm đầy đào một cái cứ in present simple lại ní nè present simple I live đầu tiên vô mà đi cá dân thôi mà cá mà chia past simple nhé she lived dân thêm đi okay so at the moment we talk about the change in tense pronouns and expressions of time and place chẳng mấy như như vậy pi là bây giờ dân cái xâm đầy bao kế pi xâm đầy toa tới xâm đầy đi cá dân cái cá dân cái pronoun dân cái còn sau biết pe về lý thì có tiền còn lại nhé alright here is the tense change in the reported speech ní cứ chỉ ca bài bộ cá là không reported speech để dân cô chấm nắm dân trâu cái ca bao dân thôi mà cá miền đôi chia in actual words xâm đầy toa bao kế bởi vì pra ca tiếng ní reported speech với pra ca tiếng ní for example we change the present simple to past simple, present continuous to past continuous, past simple and past perfect, past simple and present perfect to past perfect. Am, is, are going to was, were going to, will, to would, can, to could. Chứ những cái mà tông ở vị tàu chia ở tay cả present simple tới past simple, present continuous, past continuous chẳng mà tạm nâng nó cứ chỉ chấm môi chấm nuôn tại tôi nâng cao đấy nhưng bên kia sắp modal auxiliary verbs bây giờ mà chấm nuôn thiết để dân tự sắc xa làm ít bằng thay em đọc về rồi alright have a look at the examples anh chỉ ở tia ho bao viết actual words bây giờ cái này dùng para direct speech nhưng như thế she said I like skiing chẳng nâng chia ca present simple nó bây giờ dân sẽ say với tôi chỉ là barika she said that she liked skiing dương pro protein nâng pro cao pro protein ở tơ 8 protein là đâu khang một ní nè này giấy đã protein nâng màu she said ai với tôi chỉ she đã she liked skiing cái này với tôi chỉ past simple liked number 2 I am writing an essay he said trong những cái tôi chỉ he said that he was writing an essay I learned a lot he said không cái ca past simple past simple những cái từ chỉ past perfect he said that he had learned a lot chẳng had learned past perfect bây giờ như miếng had buộc cho mùi nắng verb 3 past participle nhá thông một tiết Mr. Jackson has left she said chẳng niên ban này dây thá lúc Jackson ban chạy chành hơi nhưng chỉ sầm đầy to bao niên trong những đi cá she said that Mr. Jackson had left sầm đầy đám cứ present perfect những cái mà tôi chỉ past perfect được cái đấy sầm đầy đám we are going to be late they said đầu tiên một chữ sầm đầy đi cá they said that they were going to be late chẳng đây trong ní vi trong ní cư dân chùm nụ ói đây như thế đây chỉ nên dây thả vi cư dân chẳng nâng bê là dân sơ xây đi cá phụ kế đi dây thá phụ kê nâng dư chẳng màu á một chiếc I'll help you she said I'll cứ mò bị I will dân một pruôn đó I'll will dân đâu tôi chỉ would will help tôi chỉ would help còn lại một chiếc can't chẳng vì mò bị cannot đã chỉ rụp riêng đang rụp riêng một bọc can nâng ấy can't chẳng nào bây giờ dân đâu tôi chia xâm đây thì cá dân pra couldn't can could can't couldn't alright chỉ ca pra pro cá here's some more change in pronouns or phrases of time or place nên chỉ ca pra pro pronoun sắp niệm rồi có còn sau bịa pe về rồi có tay ta ca được nhé dân miền sắp niệm this dân cái với tôi chuyện that these tôi chuyện those now tôi chuyện then now bên ní rồi gọi lâu ní tôi chuyện bên nu tonight rồi có today ngày ní rồi có dục ní nhưng tôi chia ngày nu rồi có dục nu that night rồi có that day yesterday mà sao mấy ai sẽ say tôi chia the previous day rồi có the day before ngày mùng tomorrow ngày sai tôi chia the next rồi có the following day
ថ្ងៃក្រោយថ្ងៃបន្ទាប់ចឹងមក this week or this month or this year យើងអាចកែវាទៅជា that សប្តាហ៍នេះខែនេះឆ្នាំនេះទៅជាសប្តាហ៍នោះខែនោះឆ្នាំនោះចឹងមក last night យប់មិញគឺយើងអាចនិយាយថា the night before ឬក៏ the previous night បានដូចគ្នាយើងប្រើយប់មុន here ទៅជា there ទីនេះទៅជាទីនោះណាអូខេតែយើងមើលក្នុងទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនជាការប្រែប្រួលដែលយើងកំណត់ថាត្រូវប្រែប្រួលចឹង 100% ទេវាមានក្នុងករណីខ្លះនៅពេលដែលអ្នកនិយាយដើមនិងអ្នករាយការណ៍នៅក្នុងកន្លែងឬពេលវេលាតែមួយយើងមិនបាច់កែក៏បានដែរឧទាហរណ៍ថា here នេះបើមានម្នាក់រាយការណ៍នៅបើនិយាយមនុស្សម្នាក់និយាយឧទាហរណ៍ថា I live here ខ្ញុំរស់នៅទីនេះឧទាហរណ៍ថាគាត់នៅភ្នំពេញទៅចុះនៅភ្នំពេញហើយម្នាក់ទៀតរាយការណ៍អ្នកហ្នឹងនៅភ្នំពេញដែរអញ្ចឹងណា he live here និយាយជាមួយអ្នកនៅភ្នំពេញដែរអញ្ចឹងយើងអត់ប្រែថា he live there គាត់រស់នៅទីនោះទេគាត់និយាយថាយើងនិយាយថាគាត់រស់នៅទីនេះដូចគ្នាយើងមិនបាច់ប្រែប្រួលយើងមិនបាច់កែពាក្យទេណា alright okay so this is some exercise for you to practice. Can you report these sentence? Okay. ឥឡូវសំដីដើមរបស់បរិសម្នាក់នេះគាត់និយាយថា I don't understand អញ្ចឹងយើងអាចរាយការណ៍ថាម៉េចគាត់និយាយថាគាត់មិនយល់ទេអញ្ចឹងយើងកែអីខ្លះអានេះកាលអីយើងមើលមកកាល present simple អញ្ចឹងយើងកែវាទៅជាអីតែទៅជា past simple គាត់និយាយថាគាត់មិនយល់ថាម៉េចHe said he didn't understand ណា present simple ទៅជា past simple យើងកែប្រធានពី I ទៅជា he តាម clear ខាងមុខនេះដែរ Number 2 I'm going to a conference the lady says I'm going to the conference អញ្ចឹងយើងកែមកថាម៉េច She said គាត់និយាយថាគាត់នឹងទៅសន្និសីទអញ្ចឹង conference She said she was going to a conference អញ្ចឹងយើងកែពី am going to ទៅជា was going to right next can you try by yourself we are staying for 3 weeks អញ្ចឹងពីរអ្នកនេះគេនិយាយថាយើងនឹងស្នាក់នៅរយៈពេល3សប្តាហ៍អញ្ចឹងយើងកែមកថាយើងដូរដាក់ប្រធាន they វិញមកណា they said we ឬក៏ they said they អញ្ចឹងគឺ they said they were អញ្ចឹងណាអញ្ចឹង are staying present continuous ទៅជា past continuous ទៅជា were staying next we have been on holiday present perfect to past perfect they said they had been on holiday next one I can't find my passportចឹង he said he couldn't find his passport យើងមើលយើងប្រែប្រួលប្រធានយើងប្រែប្រួលកាលនិងប្រែប្រួលសព្វនាមនេះ his my ទៅជា his ព្រោះសម្ដីរបស់គាត់នេះរបស់ខ្ញុំចឹងរបស់គាត់ហ្នឹងឯង last one I'm going on an adventure ខ្ញុំនឹងឬក៏ខ្ញុំកំពុងធ្វើដំណើរផ្សងព្រេងចឹងមក right ខ្ញុំនឹងធ្វើដំណើរផ្សងព្រេងចឹងគាត់និយាយថាគាត់នឹងធ្វើដំណើរផ្សងព្រេងយើងកែមកទៅជា He said he was going on an adventure ចឹង am going ទៅជា was going ចឹងបន្ទាប់ពី reported speech ក្នុង reported speech យើងចែកចេញជាច្រើនប្រភេទទៀតគឺយើងអាចមិនមែនជាល្បះស្របឬក៏ល្បះបដិសេធធម្មតាទេយើងអាចរាយការណ៍សំណួរមនុស្សម្នាក់សួរយើងយកទៅប្រាប់ថាគាត់សួរថាម៉េចទៅកាន់មនុស្សម្នាក់ទៀតចឹងយើងមើលរបៀបសរសេរគេស្អីយ៉ាងម៉េច Once we tell the question to someone else it isn't a question anymore ដល់ពេលដែលយើងប្រាប់ដល់ពេលយើងរាយការណ៍សំណួរទៅកាន់អ្នកនរណាម្នាក់ផ្សេងទៀតវាលែងជាសំណួរទៀតហើយយើងត្រូវកែវាទៅជាល្បះបញ្ជាក់ល្បះស្របធម្មតាណា So we need to change the grammar to a normal statement ចឹងយើងនិយាយមិញថានៅពេលដែលយើងសួរយើងឈប់នៅពេលដែលយើងរាយការណ៍សំណួរវាលែងជាសំណួរទៀតហើយយើងត្រូវកែវាទៅជាល្បះបញ្ជាក់ធម្មតាវិញ
to a normal statement. One more, the 10 changes are the same and we keep the question word. ចឹងយើងមើលដូចគ្នាដែរដូចនឹង reported speech ធម្មតាដែរ reported statement ធម្មតាដែរដូចរបស់រាយការណ៍ធម្មតាគឺយើងកែកាលតាមចាំបាច់កែវាទៅជាអតីតកាលតាមចាំបាច់ present simple ទៅជា past simple present continuous ទៅជា past continuous ចឹងដែរមកដូចគ្នាគ្រាន់តែយើងត្រូវ keep the question word គ្រាន់តែយើងរក្សាទុកពាក្យចោទសួរ question words របស់យើងមានអីខ្លះមានដូចជា when where why who what and how right ចឹងយើងមាន question word ទាំងអស់ហ្នឹងនៅក្នុងសំណួរឥឡូវឧទាហរណ៍ថាសំណួរគេសួរថាម៉េច where do you live សំដីដើមគាត់សួរថា where do you live តើអ្នករស់នៅឯណា he asked ចឹងយើងកែវាទៅជា reported speech យើងកែខ្លះចឹងក្នុងរបស់នេះយើងមាន where គឺជា WH word ឬក៏ question word ដែលយើងនិយាយមិញហ្នឹងក្នុងចំណោមនេះ do ឬក៏ does នេះគឺជា auxiliary verbs គឺជាកិរិយាសព្ទជំនួយដែលយើងប្រើបង្កើត present simple ទេបើកាលផ្សេងយើងប្រើកិរិយាសព្ទជំនួយផ្សេងមកឧទាហរណ៍ដូចជា past simple យើងប្រើ did present continuous យើងប្រើ am is are អញ្ចឹងណាអូខេ you ជា subject ជាប្រធានហើយ live គឺជា infinitive កិរិយាសព្ទដើមមិនប្រែប្រួលតាមប្រធានទេអូខេចឹងដល់ពេលយើងសរសេរវាទៅជា reported speech យើងនិយាយថា he asked where I lived យើងថាគាត់សួរខ្ញុំទៅចុះគាត់សួរខ្ញុំថាខ្ញុំរស់នៅឯណាចឹងសំដីដើមគាត់សួរតើអ្នករស់នៅឯណាចឹងបើយើងរាយការណ៍ទៅប្រាប់អ្នកទី3មនុស្សម្នាក់ផ្សេងទៀតនិយាយថាគាត់សួរខ្ញុំតើខ្ញុំនៅឯណាណា he asked where I lived ចឹងយើងមានលំដាប់ពាក្យវាគឺយើងអត់ដាក់កិរិយាសព្ទជំនួយនៅមុខប្រធានទេយើងកែពីកាល present simple មកជា past simple ជារបស់បញ្ជាក់ជារបស់ស្របធម្មតាណាអញ្ចឹងយើងមាន WH word ប្រធានកិរិយាសព្ទណាចំណាំតែប៉ុណ្្នឹងទៅ WH word ប្រធានកិរិយាសព្ទដល់ពេលយើងកែវាទៅជា reported speech ទម្រង់ខាងលើមិនខ្វល់តែវាយ៉ាងម៉េចទេវាជាសំណួរ where do you live what are you doing អញ្ចឹងមកអញ្ចឹង WH word ប្រធានកិរិយាសព្ទ right so these are more examples you can pause the video to answer these questions by yourself now the first example where is the post office please she asked me ចឹងគាត់សួរខ្ញុំថាសម្ដីដើមមកគាត់តើ post office ការិយាល័យប្រៃសណីយ៍នៅណាចឹងយើងរាយការណ៍យើងប្រាប់ម្នាក់ទៀតបើយើងអត់ដឹងយើងសួរគេម្នាក់ទៀតតគាត់សួរថាតើការិយាល័យប្រៃសណីយ៍នៅណាយើងសួរថាម៉េចនេះ she asked me where the post office was កិរិយាសព្ទដើមរបស់យើងគឺ present simple is យើងកែទៅជា past យើងមាន WH word subject verb យើងកែអញ្ចឹងNumber 2 what are you doing he asked me ចឹងកាលនេះជាកាល present continuous ចឹងយើងកែវាទៅជា past continuous ដោយរក្សានេះរក្សា question word របស់យើង question word subject verb ចឹងណា so this sentence we can report it as he asked me what I was doing present continuous to past continuous លំដាប់នេះគឺ WH word subject verb next who was that fantastic man she asked នាងសួរថាតើបុរសល្អបុរសអស្ចារ្យម្នាក់នោះជាអ្នកណាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងរាយការណ៍មកថាយ៉ាងម៉េចនេះកាល past simple យើងកែទៅជាអីទៅជា past perfect okay now here she wanted to know ឬក៏ she asked ដែរមកក៏បានប៉ុន្តែយើងកែទៅជា she wanted to know អញ្ចឹងក៏បានដែរ she wanted to know who WH word របស់យើងប្រធានគឺ that fantastic man had been past perfect WH word subject verb okay now we have a look at another type of questions which is yes no question យើងមើលប្រភេទសំណួរមួយទៀតខាងដើមមិញគឺ yes WH question
ឥឡូវវាជា yes no question ម្ដងអញ្ចឹងបើវាជា yes no questions we use if or whether as a question word when reporting a yes no question អញ្ចឹងយើងប្រើ if ឬក៏ whether ពីរហ្នឹងកន្លែងនេះយើងប្រើថាតើយើងអត់ប្រើថាប្រសិនបើទេយើងប្រើថាតើឬក៏អត់ឃើញណាតើឬក៏អត់វាប្រកបន័យក្នុងហ្នឹងតែម្ដងពីរហ្នឹងប្រើដូចគ្នាយើងប្រើ if ឬក៏ whether ធ្វើជា question word វិញជាពាក្យចោទសួរវិញជំនួសឲ្យ when where why មិញហ្នឹងបើវាជា yes no question អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងរាយការណ៍ yes no question okay for example do you understand the lesson the teacher asked his students អញ្ចឹងគ្រូបានសួរសិស្សរបស់គាត់នេះសំណួរគ្រូដើមថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់មេរៀនទេអញ្ចឹងយើងអាចរាយការណ៍មកថាគ្រូសួរសិស្សរបស់គាត់ថាតើអ្នកទៀតទេអត់អ្នកទៀតទេអញ្ចឹងហ៎គ្រូសួរសិស្សថាតើពួកគេណា The teacher asked his students if they understood the lesson អញ្ចឹងយើងកែពីសំណួរ past simple present simple ទៅជា past simple ណាលំនាំវាដូចខាងដើមមិញដែរយើងអត់សរសេរវាទៅជាសំណួរទៀតទៅជាល្បះបញ្ជាក់វិញ The teacher asked his student whether ឬក៏ if មួយណាក៏បាន they understood the lesson គ្រូបានសួរសិស្សរបស់គាត់ថាតើពួកគេយល់មេរៀនឬក៏អត់ណាថាតើឬក៏អត់ alright question 2 have you ever been to Mexico she asked her friends នាងបានសួរមិត្តភ័ក្តិរបស់នាងសំណួរដើមគឺតើអ្នកធ្លាប់ទៅលេង Mexico ឬទេតើអ្នកធ្លាប់ទៅ Mexico ឬទេ have you ever been to Mexico អញ្ចឹងយើងយកអីមកជួយយើងយក if ឬក៏ whether ដដែលអញ្ចឹង reported speech របស់យើងទៅជា she asked her friend if they had ever been to Mexico អញ្ចឹងសំណួរនេះជា present perfect យើងកែវាទៅជា past perfect question word if main question word នេះគ្រាន់តែថាយើងប្រើវាក្នុងទីតាំងដូច question word ដែរយើងមាន if subject verb ណា if subject verb ដូចខាងដើមមិញគឺ wh subject verb នៅពេលដែលយើងសរសេរវាទៅជា reported speech question number 3 are you living with your parents Sok asked Dara អញ្ចឹងSok សួរ Dara ថាតើអ្នកកំពុងរស់នៅជាមួយឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកឬអញ្ចឹងយើងរាយការណ៍វាទៅជា Sok asked Dara if he was living with his parents អញ្ចឹងយើងកែតាមការចាំបាច់ដូចខាងដើមដូចយើងនិយាយកន្លែងចំណាំមិញដែរយើងកែកាលយើងកែសព្វនាមអញ្ចឹងកន្លែងនេះកាលវា present continuous យើងកែវាទៅជា past continuous Sok asked Dara if he was living with his parents alright យើងមកមើល reported request ម្ដងការរាយការណ៍នៅសំណួរដែលជាអីនៅល្បះដែលជា request ជាសំណុំពរអញ្ចឹងយើងរាយការណ៍យ៉ាងម៉េច Right there's more what if someone asks you to do something in a polite way អញ្ចឹងប្រសិនបើនរណាម្នាក់សុំយើងឲ្យធ្វើអីមួយដោយវិធីគួរសមដោយគួរសមតើយើងធ្វើម៉េចគួរសមម៉េចឧទាហរណ៍ direct speech របស់គេគឺមាន3នេះជាសំណុំពរជា request ណាអញ្ចឹង request យើងអាចនិយាយបានច្រើនប្រភេទយើងអាចនិយាយថា close the window please ក៏បាន could you close the window please ក៏បាន would you mind closing the window please ទាំងអស់ហ្នឹងសុទ្ធតែជាសំណុំពរដែលមានន័យដូចគ្នាសូមជួយបិទបង្អួចបានទេឬក៏តើអ្នកអាចជួយបិទបង្អួចបានទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងរាយការណ៍សំណុំពរអញ្ចឹងយើងប្រើល្បះរបៀបម៉េចគេថា these three sentences mean the same thing so we can use the same sentence to report them using a reporting verb somebody to infinitive យើងអាចប្រើ reporting verb មួយណាក៏បានដែលស័ក្តិសមជាមួយនឹង request somebody នេះគឺជាសព្វនាមដែលជាកម្មបត្តិយើងអាចមាន I you we they he she it ឬក៏ជាមនុស្សជាឈ្មោះជាចនជាធំអីចឹងមកក៏បានដែរ
bố cho môi to infinitive chẳng from the examples above nhưng mà pi ở thọ thằng khoảng 3 ní nhưng ai report viết đôi pra là 30 ní she asked me to close the window because she asked her brother she asked her friend chẳng mà to close the window niếng ban xong áo nhóm bật bằng ủi này nhé chẳng sầm tay đá bật ủi bàn ớt chẳng có thà niếng xong rồi nhóm bật bằng ủi right these are more examples. The direct request is please help me so we can say she asked me to help her nhé chui chấm phong chẳng như thế niếng xong ở nhóm chui niềng please don't smoke xong người ta công chúa niếng xong ở nhóm công chúa yeah. She asked me not to smoke. Could you bring my book tonight? Vô suppose nhóm bạn thấy giống ní. She asked me to bring her book that night. Chẳng những cái tam chạm bát những cái cáo đó cái cáo lại ní những pra to infinitive bên tay piệp xanh tiết đôi chữ tonight những cái từ chuyện that night và những ri ca biết được nóng pe và lia khóc nè. Alright, could you pass the milk please? Hồi từ đó cô nhóm bạn thế. She asked me to pass the milk. To pass the milk. Chính là to infinitive tiết. Would you mind coming early tomorrow? Là bật ní mỏi lươn tại bạn thế. She asked me to come early to, the next day. Niếng ban xong nhóm áo mọc ở lươn mình tách. Nơi ngày mình to tomorrow nâng. Nâng bơ sân dương ri ca. Nơi ngày đôi khi nâng. Bởi thọ niên xong ngày nâng dương ri ca prạm nâng mình tiết ngày nâng dương anh dây pra tomorrow tại đáy các bạn này dương mạch đô các bạn này. Bởi vì ngày ta mua tomorrow đôi khi. Right. Last one is the reported order. Là tới ní dương ri ca là bác đã chia bằng chia mà đòn. Chứ bằng chia vì ở khóc này bị request thế. Tôi bây giờ phải khóc này alternate định mến. Và ta structure bao dưỡng xâm nông bao dưỡng đôi khi này. We use reporting verb plus somebody to infinitive for positive order. Chẳng bao là bác bằng chiaประเภทlà bác srop nhưng pra to infinitive. Bao là bác bằng chiaประเภท negative chỉ làประเภทbác để sai nhưng pra not. Bác bằng chia chỉ là bảo vệ ná cứ chỉ là bác đại chạp đam lớn đói kia đi sạp go to school, go to bed nhưng mà go out chẳng tờ nắng bờ bên chia bên chia là biệt sọp bờ bên chia là biệt bác đại sai nhưng mà don't là công don't go công tờ nhưng mà chẳng bờ dân đi ca order là biệt sọp nhưng mà to bờ order là biệt bác đại sai nhưng mà not u tờ ho. Go to bed, the father told his children. Chẳng ở bốc ban prap côn một cốt áo chỗ đi. Nhưng đi ca mất hả? Ní xem đây đám. Bốc prap cốt côn tầm ấy. Chỗ đi chứ. Chẳng như đi ca, the father told his children to go to bed. Ở ban prap côn cốt áo chỗ đi. Number 2, don't make noise. She told her younger sister. Niếng ban prap ôn sầy bằng niềng prap tham ấy cộng lô la chẳng như đi ca mất thá. She told her younger sister not to make noise. Nếu như pra not ở bữa tàn lại ní về don't vì chia bên chia bạn đi sai niếng ban prap ôn sầy bằng niếng công ói lô la. Alright, okay, now take some time to write this reported order by yourself. You can pause the video if you need more time. Let's do it. Alo dân ai thưa lồng hạnh đi. Chia ưu tì ho và thêm tiết đặt nông xịp hớ rồi còn lại na các bạn đấy. Dân ai scope video bán và dân tao cà phê về lía. Nhưng mình là 300 nốt buồn. Direct order và dân cứ go to bed. Don't worry, be on time and don't smoke. Chúng tôi chia reported order. Ba bệnh chia. Ri cả hiểu không? Dương cài thầm ấy. Bà cho, thôi tao nè. Ok, tôi dương cài. Chẳng direct order và dân cứ go to bed. Chẳng những ai sẽ xe thá. He told the children to go to bed. Cót bàn prap côn ở chỗ đây. Don't worry.
lại bật thiên ấy dừng đã các bạn đấy my mom told me được có I told my mom not to worry chẳng á he told her not to worry chẳng á dừngប្រើdon't worry là bắt đám đợt về là bắt đi cái dừngប្រើnot to worry be on time đợt chí he told me to be on time and last one don't smoke công chúa chẳng quạt prap phụ dưỡng công ói chúa he told us not to smoke. Okay, so that's the end of the lesson. Mày đến bao dưỡng chọc phần nắng. Xong ổn cún.